Hi, xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của gia đình Cam. Ngày hôm nay thì bọn mình sẽ có một chuyến đi rất là đặc biệt xuất phát từ sân bay quốc tế Nội Bài. Và chúng mình sẽ đi... Bọn mình sẽ đi Thượng Hải. Thế nhưng mà không chỉ dừng chân lại ở Thượng Hải, bọn mình sẽ đi từ Thượng Hải đi sang Nhật. Nhưng mà còn một điều đặc biệt nữa, đấy là bọn mình sẽ không có đi bằng đường hàng không, cũng không đi bằng đường bộ. Và mọi người biết bọn mình sẽ đi bằng đường gì không? Đấy là đi bằng đường biển. Bọn mình sẽ đưa mọi người đi cùng với bọn mình nhé. Từ Hà Nội tới Thượng Hải thì chúng ta sẽ bay mất 3 tiếng 30 phút. Đợt này thì bọn mình bay hãng hàng không China Eastern Airlines. Đây cũng là một thành viên của Liên minh hàng không SkyTeam. Cho nên là bạn nào có cái thẻ bông sen vàng của Vietnam Airlines thì có thể sử dụng nhé. Có rất là nhiều những cái đặc quyền ưu đãi đấy. Trên chuyến bay này thì chỉ phục vụ bữa ăn nhẹ thôi. Có một cái bánh mì cà ri gà, bánh bông lan và một vài những cái loại nước. Rất là may mắn thì bọn mình được các bạn tiếp viên xếp cho 2 người nhưng mà có tới 3 chỗ ngồi liền, cho nên là có thể ngả lưng một chút. Thượng Hải đón vợ chồng mình bằng một cơn mưa siêu to khổng lồ luôn, và máy bay mãi không thể hạ cánh được. Nhưng mà sau hơn 1 tiếng đồng hồ bay vòng vòng thì cuối cùng thì bọn mình đã đáp tới Thượng Hải rồi đây. Rồi, như vậy là bọn mình đã check out xong và bây giờ bọn mình đã ra đến bên sảnh đến của sân bay Thượng Hải rồi đây mọi người ơi. Đúng là đi một ngày đàng học một sáng khôn. Đến đây thì nó lại có một cái kinh nghiệm nữa, mà đợt này thì bọn mình lại nhập cảnh theo dạng là visa du lịch ấy. Thế cho nên là sẽ có rất là nhiều cái để mình chia sẻ với mọi người. Taxi thì thấy họ bảo là ở cửa số 8. Chúng ta sẽ lại uống sữa chua quen thuộc. Bọn mình quyết định không đi taxi truyền thống mà bọn mình sẽ đi thử cái taxi này. Vì lúc này đã khá là muộn rồi, cộng với cái việc là ngoài trời nó đang mưa rất là to, cho nên là bọn mình quyết định sử dụng cái dịch vụ taxi của sân bay. Thì bọn mình sẽ an tâm hơn về cái địa điểm mà bọn mình đến, mà không sợ là sẽ bị đi vòng vòng ấy. Xe mà bọn mình đi về khách sạn ấy, nó là một cái xe van rất là to, cho nên là ngồi cực kỳ thoải mái luôn, hết khoảng tầm 300 tệ, khoảng bằng 1 triệu tiền Việt Nam của chúng mình. Thì đi từ sân bay Phố Đông, Thượng Hải về tới khách sạn của bọn mình thì sẽ mất khoảng tầm 1 tiếng đồng hồ mọi người nhé. Khi bọn mình vào trong thành phố Thượng Hải về buổi tối ấy, nhìn mọi thứ nó lên đèn trông rất là hoành tráng và cũng rất là đẹp luôn. Bọn mình đã tới khách sạn Holiday Inn ở Nán Trinh Lu. Khách sạn này rất là to và rất là trung tâm. Bạn ấy bảo là phòng này là phòng rộng hơn. Nhưng mà tự nhiên họ cứ nhìn mình, họ cứ tổng tỉnh tiền. Này, mẹ mở đi. Ôi, giống hay đi lao đấy. Ok. Wow. Mẹ cầm cái cát ở đây. View đẹp, view đẹp. Phòng nhỏ nhỏ xinh xinh thôi, nhưng mà không nhỏ xinh đâu. Ôi, anh cứ tưởng nó chỉ có kiểu quanh quanh đây thôi. Tôi nghĩ rằng là cái vị trí phòng này là nó đẹp đấy, tại vì nhất nếu mà check sang này thì sẽ bị cái tòa tháp ở phía đây che em mất này. Còn ở bên này thì sẽ cũng bị cái tòa tháp bên kia. Nói chung là chỗ này là đúng cái vòng cung ấy. Đây là phòng của bọn mình. Ở có một đêm thôi mọi người ạ. Tại vì là ngày mai thì bọn mình sẽ đi lên tàu để bọn mình đi tới Nhật. Quá là đói bụng luôn cả nhà ơi. Bọn mình thấy được một con phố ẩm thực ngay gần khách sạn luôn và ăn thôi. Mình gọi này là có 2 loại, cái này là nhân tôm này. Vợ mua cho anh lấy quả dây chuyền giống mấy anh kia đi. Đi. Không, này anh đeo mai anh đi du lịch đây này. Mùi giống mùi gia vị mì tôm. Ôi giời. Rất to. Mưa quá, đi thôi. Menu thì sẽ có rất là nhiều món order ở trên này và họ sẽ mang ra. Ở bên này thì họ xài QR code hết rồi chứ không có dùng menu giấy nữa. Trời ơi, bữa ăn sáng hết 900.000. Không, cái này nó không phải ăn sáng đâu, hay chắc người ta bán của ăn trưa, nhưng mình cũng ăn trưa luôn. Mình đi ăn trưa mà. Cái này là món mì cua bibimbap. Đó, có nghĩa là mình sẽ đổ cái sốt này lên đây. Mình cảm giác như ở bên này họ rất là thích cà chua. Từ hôm qua đến giờ bọn mình thấy có rất nhiều hàng mà kiểu lẩu cà chua các thứ, nói chung là những cái món từ cà chua ấy. Ở trên bát họ có ghi cái này là cái hương vị thế kỷ cũ của Thượng Hải ấy. Để ăn thử xem sao nhé. Xin mời mọi người. Ngon đấy chứ. Ở trong cái sốt cua này mọi người thì nó sẽ có thịt cua và gạch cua. Thì cái cua này nó là cái con cua lông của Thượng Hải mọi người, chứ không phải là cái con cua biển của mình đâu.
Thì khi mà ăn cái con cua này nó béo béo và nó sẽ có mùi nó hơi the the một chút. Ở trong này thì người ta chắc chắn là trong cái sốt cua này thì người ta cho rất là nhiều cái bột năng để mà cho nó sánh lại. Và mình cảm giác là trong này nó có cái muối với cả có một chút cái mùi hoa tiêu ấy mọi người. Mùi hoa tiêu nó sẽ khác cái mùi hạt tiêu nhé. Mùi hoa tiêu nó sẽ kiểu hơi the the giống như cái gia vị tối qua mình ăn ấy. Và anh này nó có một cái mùi nó rất là giống một cái loại gia vị của người Việt Nam mình, nói ra thì các bạn sẽ tưởng tượng ngay ra cái mùi đó, đó chính là mùi giấm bỗng. Tại vì anh nghĩ chắc là cái giấm này đúng, đó là cái giấm đỏ ấy. Khi mà chan vào đây nó sẽ có một cái mùi hơi giống như mùi giấm bỗng mà các bạn ăn trong bún riêu với cả bún ốc. Cái nước ngọt cực. Thử nhá. Ở bên trong các nhân đặc không ạ? Nóng á. Ngon à? Cái nhân ở bên trong nó không giống như bọn mình tưởng tượng, nó không phải là kiểu chảy ra đâu mà nó vẫn hơi kiểu sệt sệt một chút xíu. Mà nó rất là dậy cái vị gạch cua, xong đấy rồi là nó vị ngon. Sật sật đấy. Sật sật của thịt. Không bị tanh quá nhá. Thì cái này nó là bánh bao, ở trong nó là nhân thịt thôi mọi người. Mọi người nghe thì cái tiếng giòn ở phần đáy không? Nhưng mà phần ở trên ấy nó rất là mềm. Nếu mà nó chỉ là một cái bánh bao hấp bình thường thì nó lại bình thường. Nhưng mà đây nó lại kiểu như là áp chảo cái phần đáy, cho nên là ở dưới giòn, ở trên mềm. Sau khi ở một đêm, bọn mình sẽ thu dọn đồ đạc và rời khỏi nhà chung. Mình sẽ đến một địa điểm khác. Mọi người thắc mắc là từ khách sạn của bọn mình đến cảng Thượng Hải thì sẽ đi mất tầm khoảng 1 tiếng đồng hồ. Từ đằng xa thì bọn mình đã có thể nhìn thấy được siêu du thuyền Spectrum of the Sea rồi. Khi mà tới cảng, trước khi lên tàu thì chúng ta sẽ phải ký gửi hành lý. Các bạn cứ đưa số vé ra và sẽ có nhân viên hỗ trợ các bạn mang hành lý lên tận phòng nha. Mình vừa mới gửi hành lý xong, bây giờ thì sẽ đi làm thủ tục check-in. Đông cực kỳ mọi người ạ, bọn mình không nghĩ là đông như vậy mà con tàu ở ngoài to khủng khiếp luôn ý. Các bạn cứ đi theo hướng dẫn để vào trong nhé, sẽ có nhân viên an ninh kiểm tra hành lý của các bạn. Nếu là khách nước ngoài thì các bạn sẽ được xếp ra một khu riêng. Sau đó thì chúng ta sẽ phải trình hộ chiếu và khai những cái tờ khai theo quy định. Thủ tục thì rất là nhanh gọn và sẽ có người hỗ trợ các bạn, cho nên là mọi người đừng lo nhé. 4 giờ chiều thì tàu mới khởi hành, bây giờ mình có 1 giờ chiều thôi. Một kinh nghiệm nhỏ là mọi người nên có mặt trước giờ tàu khởi hành là 3 tiếng để chúng ta có thể làm thủ tục được một cách thoải mái. Vì đôi khi khách nước ngoài sẽ phải phát sinh một vài những cái thủ tục ấy, cho nên là mọi người nên đi sớm hơn một chút nhé. Trước khi lên tàu thì họ sẽ thu toàn bộ hộ chiếu của mình luôn. Sau khi mà thu lại hộ chiếu ấy, thì trên cái vé của chúng ta sẽ có số cửa, ví dụ ABCD. Thì mình sẽ đi theo cái cầu đấy để vào thuyền. Đây, phòng của bọn mình là phòng 654 ở Bong 9. Đây các người ta sẽ cài trước cửa như thế này. Có tên mình. Và cái này cũng sẽ dùng để chúng mình chi tiêu trong mấy ngày tới. Ok, mời mọi người vào trong phòng nhé. Tên, đây là phòng của bọn mình. Phòng cũng nhỏ nhỏ xinh xinh thôi, nhưng mà thực ra đây cũng là một cái hạng phòng mà bọn mình nghĩ là cũng khá là phù hợp cho những gia đình nào mà đi 2 người. Tại vì ở đây thì sẽ chia ra là có những cái phòng thì nó sẽ hướng ra biển, và cái phòng này của bọn mình thì nó sẽ có view hướng ra biển. Chúng mình sẽ chưa nhìn thấy biển. Yeah. Ở trên con tàu này thì sẽ có những cái phòng mà có ban công, còn những phòng thì sẽ không có ban công. Ở dưới này những cái tàu vàng vàng này mọi người nhìn thấy không? Đó là cái thuyền cứu hộ ấy. Bây giờ thì hai vợ chồng mình sẽ nghỉ ngơi, sẽ đi ăn một cái gì đấy trưa đói rồi, mọi người cũng 2:30 chiều rồi. Vì đoạn này có nhạc bản quyền ấy, cho nên là mình phải tắt cái tiếng của nó đi. Lúc này là bọn mình đang nói rằng là mọi người có thể lên tầng 14 của tàu để ăn sáng, trưa, chiều, tối. Nói chung là sẽ có 3 bữa trong một ngày và hoàn toàn là free nhé mọi người. Ở đây thì mọi người sẽ được ăn buffet và mình thấy buffet thì siêu đa dạng món luôn. Từ món Âu này cho đến món Á này, từ món tráng miệng cho đến món mặn, rồi mì, rồi lẩu. Mình thấy có nhiều món lắm. Cho nên là nếu mà bạn nào trong suốt hành trình đi mà không muốn ăn nhà hàng ấy, thì các bạn có thể ăn buffet này mà không phát sinh thêm phí. Mình thấy đồ ăn cũng ngon mà cũng rất là thoải mái.
chỉ còn khoảng 30 phút nữa thôi là tàu sẽ khởi hành. Bọn mình rất là háo hức về chuyến đi này mọi người. Tại vì là không biết là kiểu khi mà đi lênh đênh trên biển thì nó có kiểu như nó có trông chênh không. Tại vì khi mà có đang neo đậu này thì cảm giác như là đứng ở trên mặt đất luôn, không có một xíu gì gọi là kiểu rung rinh chồng chành cả. Có nghĩa là sẽ không bị rung rinh chồng chành đâu. Tại vì là kiểu con thuyền này nó cũng khá là lớn ý mọi người, nó rất là lớn, nó như kiểu một tòa chung cư luôn ý. Cho nên là mình nghĩ là nó sẽ không có bị làm cho mình bị say sóng hay gì đâu. Có một cái chuyện dở khóc dở cười như này mọi người ạ. Bọn mình có đặt bàn ở đây ấy, là ở cái Jamie Italian này vào lúc 12 rưỡi. Giờ 12 rưỡi mà bọn mình đặt là bọn mình xài đồng hồ theo giờ Trung Quốc. Nhưng mà khi đã lên tàu thì họ sẽ xài theo giờ Nhật Bản. Mà múi giờ ở Nhật Bản thì sẽ chênh với Việt Nam mình là 2 tiếng, còn Trung Quốc thì chênh mình 1 tiếng. Tất cả đồng hồ nọ kia các thứ của bọn mình thì bọn mình đang để giờ Trung Quốc ấy. Hôm nay thì bọn mình sẽ ăn hàng Jamie Italian này. Nếu mà bạn nào hay xem những cái chương trình ẩm thực dạy nấu ăn ở trên TV thì sẽ biết ông Jamie này. Đó, thì ở đây là chúng ta sẽ gọi đồ ăn như thế này. Chắc là mình sẽ gọi nhanh một chút, tại vì là cũng hơi muộn rồi. Thật sự là mình đã xem rất là nhiều những cái chương trình ẩm thực của Jamie Oliver rồi, nhưng mà đây là lần đầu tiên mình được ăn thử quán của Jamie Oliver mà lại trong một cái hoàn cảnh nó rất là đặc biệt như thế này. Ở nhà hàng thì không có pizza mà sẽ chủ yếu là mạnh về những cái món pasta. Đầu tiên bọn mình sẽ có những cái món chào mừng, ví dụ như là bánh mì tỏi phô mai này hay là mực chiên giòn này. Một phần ăn thì cũng sẽ rất là lớn nhá. Đây là một trong những cái đặc trưng của Jamie Oliver, có nghĩa là kê một cái đĩa cold cut lên trên 2 cái lon sốt cà chua như thế này. Nói chung với những người ăn ít như vợ chồng mình ý, thì như thế này đã thấy rất là thoải mái rồi. Mẹ Loan thì order thêm một phần lasagna, còn mình order thêm một phần pasta kem với cả tôm, ăn rất là ngon luôn mọi người ạ. Đâu, anh đang định nói là kiểu đồ ăn ngon quá. Mà một phần nó rất là nhiều á mọi người. Ăn đồ ăn kiểu đậm đà này, nó khá là chuẩn ý. Sau chuyến anh đi về chắc phải lãi được mấy cân. Kết thúc bữa ăn thì mẹ Loan chọn kem với cả chuối caramel, còn mình thì chọn bánh tiramisu. Ở đây thì còn có cả một cái lớp trang trí bánh cupcake cho các bạn nhỏ nữa. Có rất là nhiều hoạt động cho trẻ em mọi người ạ. Sau khi mà ăn trưa xong thì bây giờ bọn mình sẽ đi loanh quanh một chút. Tầng 5 của tàu thì đây là khu lễ tân sảnh, với cả có rất là nhiều những cái nhãn hiệu mà mọi người có thể mua sắm. Để có thể sinh hoạt được ở trên tàu một cách dễ dàng, cũng như là biết được bản đồ, cũng như là đặt lịch các nhà hàng, thì mọi người nhớ download app Royal Caribbean. Đây là một cái app mà chúng ta sẽ xài trong suốt quá trình mà chúng ta đi. Khi có app này thì chuyến đi của bạn sẽ được hỗ trợ một cách dễ dàng hơn. Spectrum of the Sea thì được ra mắt vào năm 2019 với kinh phí sản xuất lên tới 940 triệu đô. Đây thực sự là một chiếc siêu du thuyền khách sạn đẳng cấp khi mà sở hữu lên tới 16 tầng và có thể chứa lên tới 7.000 người. Đằng sau lưng bọn mình đây là cà phê 27. Ở đây cũng là một quán cà phê buffet miễn phí mọi người ạ. Nhìn ra một cái cửa sổ kính rất là lớn ở đuôi tàu ở tầng 5. Đây, ly của bọn mình đây. Nó sẽ hiện tên ở trên này này. Đó. Để uống từ trước. Thơm nhỉ, mùi đào thơm ơi, thơm. Ngon đấy chứ. Dạ, mùi đào dễ uống mà kiểu nó hơi chua chua mọi người. Hello, bây giờ thì bọn mình sẽ room tour cho mọi người xem nhá. Lẽ ra bọn mình định room tour từ ngày hôm qua cơ, nhưng mà ngày hôm qua thì đây xong rồi kiểu quá mệt ý. Bọn mình ngủ rất thẳng cẳng luôn. Trộm vía tất cả những lần đến Nhật của bọn mình thì thời tiết đều rất là đẹp. Mọi người có thể nhớ vlog trước không? Trời rất là đẹp, mát mẻ, nhiều mưa. Còn hôm nay thì Giờ mình sẽ đưa mọi người ra ngắm hoàng hôn chiều mãi đến giây phút này. Chắc lắm là đi mùa hè tươi đẹp. Trời đang mưa mọi người ạ. Trời đang mưa và lại có sấm nữa chứ. Ôi rồi vừa nói xong. Công bằng mà nói là trời nắng hết thì sẽ rất là đẹp. Mọi người cứ tưởng tượng bây giờ mà kiểu đang tầm 5 rưỡi 6 giờ chiều rồi, xong rồi cả cái bầu trời rộng ở đây là hoàng hôn, mình đang tưởng tượng, xong rồi sóng biển rì rào, trông sóng biển rất là thích luôn. Rồi ở bên trong phòng nhé mọi người, khi mọi người bước từ ngoài ban công vào ấy
thì nó sẽ có một cái ghế sofa rất là lớn đây. Bên này thì có một cái hệ tủ như thế này. Thì hệ tủ này thì ở dưới này sẽ có tủ lạnh nhé mọi người. Cho mọi người xem. Hôm qua trước khi mà lên tàu á, là bọn mình đã mua sẵn một chai rượu để nhâm nhi với nhau. Chúng mình sẽ được phép mang rượu của trên tàu khi mà mọi người mua ở chỗ bến cảng. Đấy, và nếu mà mọi người mang từ đất liền thì sẽ được mang chai như đâu đấy khoảng độ 75ml, nói chung là những cái chai cỡ nhỏ thôi. Và cái này thì mình có thể uống ở trong phòng, còn nếu mà uống ở những cái chỗ công cộng thì họ sẽ tính thêm phí. Thì bên này có một cái tủ như thế này, bên cạnh là một cái bàn phấn. Thì trên này nhé, nó sẽ có những cái ổ điện. Thì ở đây nó là cái rắc tròn đấy mọi người, và nó là cái rắc dẹt như thế này. Đấy, nó là cái rắc dẹt như vậy, cho nên là mọi người nếu mà đi thì mọi người cố gắng chuẩn bị cái ổ thay đổi này này. Đó, trên tàu thì sẽ có máy sấy. Bên này thì là giường, một cái bọn mình chọn đây là giường king ấy. Đó, xung quanh giường thì sẽ có cái hệ tủ, thì bọn mình đang unpack ra thì bọn mình để quần áo các thứ ở trong này. Đây, hệ tủ bọn mình để quần áo ở trong này mấy ngày tới. Xong rồi trên đầu giường thì nó sẽ có tủ như thế này, một cái tủ cao để bọn mình có thể để cất vali trong này cho nó gọn. Trong này thì ở toilet thì sẽ có phòng tắm đứng, có một cái bồn vệ sinh, một cái sink nhỏ như thế này. Đó, và bọn mình đang để những cái đồ cá nhân của bọn mình ở đây. Ở trên TV thì sẽ có rất là nhiều những cái chức năng như phim ảnh nọ kia, nhưng mà mình đang bật cái bản đồ. Thì từ Thượng Hải đến Nagasaki thì cũng gần tới đất liền rồi. Đây mọi người có thể nhìn thấy đây là đảo của Nhật đây. Có một cái lưu ý nhỏ cho mọi người nhé, là trên đây thì họ sẽ có máy sấy rồi. Còn cái máy là tóc này của bọn mình này thì nó là cái máy là tóc sạc pin, cho nên là mọi người có thể cầm đi được. Chứ ngoài ra mọi người tuyệt đối không được mang các cái dụng cụ cắm điện, ví dụ như là bàn là này, máy sấy này, máy làm tóc nọ kia, những cái thứ đi đâu. Mọi người chỉ được phép mang ổ cắm để mà cắm sạc điện thoại các thứ thôi. Còn lại ổ cắm của tất cả các thiết bị khác là mọi người lưu ý là sẽ không được mang nhé. Tại vì nếu mọi người mang đi họ check hành lý thì cũng phải bỏ lại đó, để họ đề phòng cháy nổ trên tàu ấy, cho nên cái này mọi người chú ý ha. Ban đầu thì bọn mình đến Thượng Hải, sau đó thì từ Thượng Hải bọn mình nghỉ lại một đêm, và sáng ngày hôm sau thì bọn mình đi ra bến tàu và đi tàu biển từ Thượng Hải sang Nhật Bản. Đây là lần đầu tiên bọn mình đi du lịch theo kiểu như thế này luôn. Đợt này khi mà đi thì bọn mình làm theo visa du lịch, visa nhóm. Đó là visa rời và không dán vào quyển hộ chiếu. Như cái visa của bọn mình là visa nhóm 2 người, là bao gồm hai vợ chồng mình thôi. Khi mọi người nhập cảnh ở Thượng Hải thì mọi người sẽ dùng cái visa rời đó để cho sân bay Thượng Hải họ đóng dấu vào. Sau đó thì khi mà mọi người lên tàu này mọi người cũng sẽ phải làm thủ tục như mọi người ở sân bay luôn. Có nghĩa là khi đã lên tàu và đi khỏi Trung Quốc thì mọi người cũng sẽ đóng cái dấu xuất cảnh vào trong cái visa rời đó. Sau khi mà lên tàu thì bọn mình mới biết được rằng là khi mà các bạn quay trở lại Thượng Hải sau mấy ngày nữa ấy, mọi người quay trở lại Thượng Hải thì mọi người phải cho những cái người mà hải quan của Thượng Hải họ thấy được rằng là bạn đã đặt vé chiều về Việt Nam từ Thượng Hải không quá 24 giờ. Có nghĩa là khi mà nhập cảnh lại Thượng Hải thì mọi người sẽ được free visa trong vòng 24 giờ nhá. Còn nếu mà trong trường hợp mà mọi người nhập cảnh lại Thượng Hải và mọi người muốn chơi ở Trung Quốc lâu hơn thì mọi người phải có một cái visa nữa. Thêm một lần nữa. Đi thêm một cái lần visa nữa. Đấy chính là lý do mà tại sao mình nói rằng là mọi người không nên dùng cái visa dán ở trong quyển hộ chiếu. Tại vì hiện tại Trung Quốc họ chỉ mới cấp visa dán ở trong quyển hộ chiếu đi có một lần thôi. Và khi mà dán ở trong hộ chiếu đấy thì họ sẽ không cấp cho bạn 2 visa dán ở trong cùng một quyển hộ chiếu nếu bạn chưa đi. Đó, chính vì vậy mà bọn mình để cho chắc ăn, bọn mình đã làm visa theo dạng du lịch, và bọn mình làm 2 visa du lịch. Có nghĩa một visa dùng để cho việc nhập cảnh Thượng Hải và xuất cảnh Thượng Hải. Còn cái visa thứ hai ấy, để chắc ăn hơn thì bọn mình sẽ dùng khi mà bọn mình nhập cảnh lại vào Thượng Hải và bọn mình sẽ về Việt Nam bằng cái visa đó. Có rất là nhiều bạn khi bọn mình up story thì có rất là nhiều bạn hỏi bọn mình là bọn mình sẽ đi cái tour này như thế nào, tìm mua cái tour này ở đâu. Thì mọi người hoàn toàn là có thể tìm mua tour này ngay tại Việt Nam bằng cách là mọi người sẽ lên trang web của iView. Ở trên đấy thì họ sẽ bán những cái tour như thế này và mọi người có thể lựa chọn. Thì đâu đấy nó sẽ chỉ rơi vào tầm khoảng độ, bắt đầu từ khoảng nếu như mình nhớ không nhầm là khoảng 29 triệu đồng một người trên một người. Mình sẽ để chi tiết cái giá chính xác ở đây để cho mọi người đi tham khảo. Cái du thuyền này thì sẽ có rất là nhiều chuyến, có những cái chuyến mà sẽ xuất phát từ Thượng Hải này, xong rồi sẽ đi đến Nhật, và mình cũng thấy có cả những cái tour mà người ta đi đến cả những cái khu vực khác như là đi qua Singapore đến Malaysia các thứ nữa. Chắc là các bạn cũng sẽ thắc mắc là khi mà nhập cảnh Nhật ấy, thì chúng ta có cần visa Nhật hay không? Thì nếu mà bạn mua tour và đi cùng cái tour tàu như thế này thì chúng ta sẽ không cần phải có visa Nhật nhá. Bây giờ mình sẽ treo ở đâu? Treo ở đây để cho bây giờ treo đâu ta? Tiên vừa làm xong anh thấy ở ngoài gió to hơn ấy. Có một cái lưu ý này nữa trên tàu này mọi người.
Đấy là nếu mà để cho điều hòa nó chạy ấy, thì mọi người phải lật cái tay nắm cửa nó lên trên, nó phải lock ấy, thì nhiệt độ nó mới giảm, thì cái điều hòa nó mới chạy. Hôm qua bọn mình không biết ấy, thấy nó phòng nóng ơi là nóng. Đây, các bạn phải lật nó lên như thế này. Thì lúc đấy thì cái điều hòa nhiệt độ ở bên trong kia nó mới chạy nha. Đó, cái đấy cũng là một cái mọi người phải chú ý này. Cái này để đây nhá. Ok, xinh xắn. Hy vọng rằng là ngày mai trời sẽ nắng. Mai mà nắng to thì công lớn nhất là của mẹ. Trời mát mát lạnh lạnh ấy mọi người. Xong rồi ăn lẩu này thì rất là hợp lý. Ở đây bọn mình ngồi cái view này thì nó thẳng ra đằng sau đuôi tàu. Đấy mọi người. Khi mà ở đuôi tàu, ôi trời mưa to quá. Khi mà ở đuôi tàu ấy thì mọi người sẽ có cảm giác là nó hơi chòng chành một chút. Bây giờ thì bọn mình sẽ ra đằng kia là khu lấy nấm với cả rau free hoàn toàn miễn phí. Đi mẹ ơi. Rau thì sẽ có khoảng tầm 8 loại rau. Mọi người có thể lấy thoải mái. Còn bên này thì là mọi người có thể lấy trứng với cả các cái loại đậu phụ này, tàu hũ ki này, tiết, rong biển, nấm ở đây. Còn bây giờ thì bên này là quầy gia vị, thì có rất là nhiều cái loại gia vị ở đây. Thì mẹ Loan sẽ pha nước chấm. Mời mọi người ăn mời mọi người ăn với cả chúng mình nhé. Tại vì bọn mình phải nói nhanh, vì chỗ này họ là nhạc bản quyền ấy. Tại vì nếu mà có nhạc bản quyền này thì bọn mình sẽ không up lên YouTube. Ở đây là cái bữa lẩu của bọn mình ngày hôm nay đây mọi người. Nếu mà mọi người sẽ thấy một cái sự rung rinh nhẹ ở trên màn hình là tại vì là ở đây là phần đuôi tàu ấy mọi người. Cho nên là khi đi nó sẽ hơi có một sự rung rinh nhẹ. Còn ở trong phòng bọn mình thì hoàn toàn không có một cái cảm giác gì cả. Rồi xin mời mọi người ăn tối cùng với cả vợ chồng mình nha. Khi mà mọi người nhập cảnh Nagasaki thì sẽ cần phải có photocopy hộ chiếu này, phải có SeaPass, cái thẻ phòng với cả cái tờ giấy Arrival Card này. Và khi mà mọi người nhập cảnh Kagoshima thì mọi người chỉ cần cái SeaPass và cái photo của hộ chiếu mà đã có dấu tem ngày hôm nay mà bọn mình nhập cảnh vào Nagasaki thôi. Đấy, bọn mình lại không có cái photo hộ chiếu. Cho nên là mọi mình phải đến cái quầy dịch vụ khách hàng ở tầng 4. Đấy cũng là một cái mà mọi người cần chú ý khi mà mọi người chuẩn bị cái thủ tục ha. Nagasaki là một cái tỉnh mà ở Tây Nam cuối cùng của Nhật. Cho nên là mình cảm thấy mọi thứ nó rất là hoài cổ ấy mọi người. Mọi người nhìn cái xe buýt đằng kia kìa. Mọi người nhìn cái xe buýt đằng xa này siêu hoài cổ luôn. Xong rồi ở đây thì họ vẫn sẽ đi những cái tram điện như thế này. Kiểu mọi thứ ở đây nó đúng kiểu Nhật Bản cũ ấy nha mẹ nhở. Kiểu mọi người nhìn thấy cái tram ở đối diện kia không? Wow. Rất may là đợt cái đi Nhật tháng 4 ấy bọn mình vẫn giữ lại 2 cái thẻ Suica này. Cho nên là khi mà lên cái tram này thì bọn mình quẹt cái thẻ Suica này là đi luôn mà không cần phải mua bằng tiền mặt. Bây giờ đang là 9 giờ 15 sáng tại Nagasaki. Mọi người biết đấy, ở Nhật thì họ mở cửa rất là muộn. Đó, mở ở 10 rưỡi. Như lần trước bọn mình còn nói là mở 10 rưỡi nên 1 giờ họ mới bắt đầu mở cửa cơ. Cho nên là bọn mình ăn tạm một cốc mì tại vì là hầu như chưa ở đâu mở cả. Chỉ có siêu thị tiện lợi mở thôi. Nagasaki là một thành phố cảng của Nhật Bản. Và khi mà nhắc tới Nagasaki thì không thể không nhắc đến sự kiện bom nguyên tử kinh hoàng vào ngày 9 tháng 8 năm 1945. Vụ đánh bom này thì đã cướp đi sinh mạng của hơn 70.000 người và tàn phá nặng nề thành phố. Tuy nhiên từ tro tàn, Nagasaki đã vươn lên mạnh mẽ, trở thành biểu tượng hòa bình và hy vọng. Lúc nãy sau khi mà xuống tàu ấy thì bọn mình thấy có rất là nhiều bên du lịch tour trong một ngày.
họ săn đón, hoặc là các bạn khi mà đi ra cái trạm xe buýt thì cũng có những cái xe buýt kiểu city bus ấy, sẽ đi một ngày xung quanh thành phố, thì các bạn có thể đi cái bus đó. Nhưng mà mình tham khảo cái địa điểm ấy thì nó thường là sẽ đến những kiểu chùa này hay là bảo tàng nọ kia các thứ. Bọn mình thì không thích đi du lịch kiểu như vậy lắm. Tất nhiên nếu mà các bạn đến đó thì nó sẽ đến được những cái địa điểm gọi là signature của Nagasaki quanh quanh trong một ngày. Nhưng mà bọn mình thì lại thích đi du lịch theo cái kiểu là kiểu lang thang khám phá như thế này hơn ấy. Đó, cho nên là mình sẽ dắt mọi người đi theo cái cách mà của vợ chồng mình hay đi ha. Looking back, eyes on the freeway, Bonnie and Clyde, a classic cliche. We're on the run, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with. Nhưng mà thực ra là mưa thì cũng chill ấy, tại vì mình sẽ biết là mình không thể đi đâu được, cho nên là mình sẽ kiểu thong thả ở đây. Bây giờ mà em mua mấy cái này có bị chửi không nhỉ? Nó là cái gì? Cái khăn thôi à? Khăn để lau bếp. Cũng được. Bọn mình thấy một hàng cà phê bánh rất là xinh. Ở đây chính xác là nó là tất cả những cái thứ liên quan đến hoa quả ấy. Ra hôm nay nhưng mưa thì cũng vẫn thấy thích. Mình không cảm giác như là kiểu mưa xong bị làm cho mình kiểu cảm giác như là bị chán ấy. Cảm giác là ở đây cảnh rất là đẹp. Trồng về đấy không? Tại vì nhá, bọn mình nhìn thấy cái đường phố cảnh quan xung quanh ấy nó rất là hoài cổ, nó không bị hiện đại hóa quá. Và kể từ những cái phương tiện công cộng lẫn người dân ấy, nói chung là nó rất là khác với cả những cái vùng mình đã đi như là Osaka hay là Tokyo. Đấy, cho nên là tiếc quá, bọn mình thực sự là nếu mà để bình thường mà đi thì chắc là mình sẽ không bao giờ đến những cái tỉnh như thế này của Nhật. Nếu như mọi người mà có chọn những cái tour đi với cả Spectrum ấy, thì mọi người có thể chọn cái chuyến này, mình thấy hay nha. Thời tiết mà đẹp thì kiểu điểm 10 luôn đấy. Điểm 10 luôn. Bọn mình gọi một chiếc bánh tart nho. Đây là một chiếc bánh tart đào, trông rất hấp dẫn. Và một ly kem hoa quả. Kem này thì sẽ là kem vani với rất nhiều hoa quả tươi. Oi xì. Được ngon nữa. Oi xì. Ngon nhỉ? Ngon không? Nó không có cái mùi kiểu bị mùi hóc ấy. Mùi kiểu như mùi hương liệu. Mùi hương liệu đúng không? Ngon. Sốt sắc. Nếu mà thời tiết hôm nay không mưa thì bọn mình nghĩ rằng là bọn mình sẽ khám phá được nhiều địa điểm hơn nữa. Ví dụ như là bảo tàng bom nguyên tử Nagasaki này, hay là công viên hòa bình Nagasaki. Đấy đều là những địa điểm du lịch rất là nổi tiếng tại đây. Rồi chưa kể là có cả khu phố người Hoa Shinchi, hay là đảo Wunkanjima, hay là còn gọi là đảo Pháo Đài. Nói chung khi mà có cơ hội, mình chắc chắn là sẽ quay lại đây, tại vì là mình rất là thích cái vẻ đẹp xưa cũ tại Nagasaki. Thế thì khi cái đầu này đến bến cuối cùng rồi thì họ sẽ chuyển chỗ đi về tàu bên kia. Tại vì cái tàu này nó không quay đầu được ấy mẹ, cho nên nó sẽ có hai đầu lái. Bạn ấy bây giờ sẽ chuyển về đầu bên này để lái về.
Lang thang Nagasaki đến tầm khoảng 3 giờ chiều, hai vợ chồng mình quyết định quay trở lại bến tàu. Chính ra mình thấy rằng là cái thời tiết mà nó mưa như thế này này, nó lại đem lại đến một cái khung cảnh nó rất là lãng mạn, mà nó cũng cứ thơ thơ với mọi người ạ. Nói chung là hai vợ chồng mình đứng ở bến tàu hít thở không khí trong lành một chút, tại vì buổi chiều ngày hôm nay thì bọn mình có một cái lịch hẹn ở trên tàu. Và trò chơi đó là gì thì mọi người xem tiếp vlog của vợ chồng mình nhé. Khoảng 6 giờ thì thuyền sẽ nhổ neo để đi sang Kagoshima. Lúc nãy thì bọn mình có mua cái trà gừng này ở Nagasaki ấy. Đó thì để uống cho nó ấm người. Vào 5 giờ 30 phút chiều thì bọn mình có đặt một cái lịch hẹn, đấy là ngắm đài quan sát ở trên tàu. Đài quan sát sẽ được đưa lên trên cao và sau đó thì chúng ta có thể ngắm được toàn bộ khung cảnh của con tàu cũng như là cảnh quan ở xung quanh. Tối ngày hôm đó thì bọn mình ăn ở nhà hàng Shop Grill ở trên tàu, uống một ly rượu vang trắng ăn kèm cùng với cả tôm hùm với cả cá hồi. Một bữa ăn rất là ngon sau một ngày đi chơi rất là thoải mái tại Nagasaki. Không gian nhà hàng ngồi rất là dễ chịu và thoải mái. Lúc bọn mình ăn thì tàu cũng bắt đầu khởi hành để đi tới Kagoshima. Tạm biệt cây cầu Inasayama, cây cầu dây văng dài nhất Nhật Bản, và hẹn gặp lại Nagasaki trong một ngày gần nhất nhé. Từ bến tàu Kagoshima đi vào trong trung tâm thành phố khá là xa, cho nên là bọn mình phải đi shuttle bus. Khi bọn mình tới nơi thì còn rất là sớm, cho nên là bọn mình lại vào cửa hàng tiện lợi để ăn sáng. Hôm nay thì bọn mình ăn nhẹ nhàng thôi, tại vì là ở Kagoshima này thì có rất là nhiều những cái món đặc sản ngon. Và các bạn cùng với cả vợ chồng mình khám phá Kagoshima trong một ngày thì sẽ có gì nhá. Kagoshima thì là một thành phố nằm ở cực nam của Nhật Bản. Đây là một thành phố biển cũng rất là nổi tiếng, đặc biệt là về lặn biển mọi người ạ. Ở trong trung tâm của thành phố Kagoshima ấy thì toát lên một cái vẻ cổ kính, và đa số thì các kiến trúc ở đây được xây dựng bằng đá, cho nên rất là thú vị. Bây giờ thì đến giờ ăn trưa rồi, cho nên là hai vợ chồng mình sẽ đi ăn mì ramen. Mình có tìm được ở trên Google Maps mọi người ạ, một hàng mì ramen local. Mọi người chấm rất là cao, đấy là 4.6 sao. Mọi người biết gì không, là ở Nhật ấy, họ có một cái thói quen mà họ cũng có một cái sở thích. Đấy là khi mà đi ăn một cái gì về, họ rất là thích viết review và đánh giá ở trên Google. Như thế nó rất là tiện cho những cái người mà đi du lịch như kiểu chúng mình. Mất khoảng 4-5 phút đi bộ thôi. Đóng cửa rồi à? Tình cờ bọn mình đi qua thấy có một hàng cơm lươn khá là đông. Mọi người đang xếp hàng. Mẹ muốn ăn cơm lươn hay mì ramen sao? Mình muốn ăn cơm lươn. Vì cảm giác như là cái quán này nó có một câu chuyện gì đấy liên quan đến tàu vũ trụ ấy. Đây này mọi người, đây là cái phần cơm lươn mà ở bên trong họ sẽ bán. Trông nó sẽ như thế này. Sợt là hàng này. Khi mà tới thì bọn mình thấy hàng bên này đông hơn, cho nên là không biết là có nên theo hiệu ứng đám đông không? Theo mẹ. Cái này thì như là nó sẽ kiểu hơi thiên về như đồ Trung Quốc thì phải. Theo như mình tìm hiểu ấy thì là ở Kagoshima này nổi tiếng với cả thịt lợn đen. Thật ra là ẩm thực đen nói chung thôi này ạ. Đúng rồi, đó ở đây anh vừa nhìn thấy con lợn này. Thì ở Kagoshima này thì họ nổi tiếng với ẩm thực đen, bao gồm gà đen này, bò đen này, lợn đen. Nhưng mà lợn đen là nổi tiếng nhất. Đó, cho nên là mình sẽ vào quán mì này ăn thử. Ở đây nắng quá đúng không? Cho nên là các loại bị đen hết. Đây là lợn trắng. À không, hay là ở đây là có vì núi lửa phun trào. Xong rồi nó thành đen ấy hả? Nó bám. Thế là cho núi. Anh cũng sẽ ăn cái. Đây có 2 phần. Cho cứ chọn cái phần đắt hơn đi. Ở đây thì họ chỉ xài tiền giấy thôi nha. Từ hôm qua đến giờ hôm nay mới được xài tiền giấy. Ticket. Sau khi các bạn thanh toán xong nó sẽ ra 2 phiếu của các bạn. Trời ơi, đúng là không bỏ công chờ đợi luôn. Bạn nào mà thích ăn mì ramen mà nước ninh từ xương ấy, có vị đậm, ngọt và béo béo. Thịt ba chỉ lợn đen thì được hầm nhừ, cho nên là khi mà cho vào trong miệng thì tan luôn ở trong miệng. Mà bát mì thì cũng rất là đậm đà mà không bị nhạt đâu mọi người ạ. Khi đã đến Nhật thì chắc chắn là chúng ta không thể nào bỏ qua những shop quần áo vintage rồi. Bọn mình đi lang thang quanh Kagoshima thì thấy có một cái shop vintage này đồ rất là xinh luôn, mà còn đang sale nữa chứ, tính ra một cái áo có hơn 100.000 thôi, rẻ cực kỳ mọi người ạ, mà lại đẹp nữa. Cho nên nếu đến Nhật ý, mọi người đừng bỏ qua những cái shop đồ second hand nhá.
Ở Kagoshima thì ngoài cảnh đẹp ra thì mình thấy rằng là cũng có rất là nhiều những cái dịch vụ hay là những cái trung tâm thương mại lớn. Cho nên là nếu vào một cái buổi chiều mưa như thế này thì mọi người cũng có thể vào trong những cái tòa trung tâm thương mại nhé. Cũng có rất là nhiều thứ hay để cho chúng ta có thể tìm hiểu và khám phá. Buổi sáng khi bọn mình tới nơi thì cũng giống như các thành phố khác ở Nhật, thì phải 11 giờ, 11 rưỡi thì họ mới bắt đầu set up và họ mở các thứ ra. Thì mình thấy là giờ này bây giờ là khoảng 1 giờ chiều thì nó sẽ đông vui hơn. Đông vui nhộn nhịp hơn hẳn lúc buổi sáng bọn mình đến. Chúng đoán đấy là quả đào thật hay là cây? Anh nghĩ đây là nguyên một quả đào đấy. Nhưng mà ở trong có hột. Có một quả đào thật. Đào thật. Wow, mềm vậy hả? À, họ đã bỏ hột vào ở trong là có kem custard. Hay ha. Ăn với cả bánh tart. Nó mềm nhở? Quả đào rất là mềm. Cảm giác này ngon. Hãy cảm nhận vị quả đào. Chúng mình đã quay trở lại với cả thuyền. Hôm nay thời tiết mới khô ráo một tí cho mọi người xem. Đây là cái thuyền lần này bọn mình đi. Nó siêu to luôn. Rất là to. Đây nhá, mọi người nhìn lại nhé. Kia là núi lửa Sakurajima. Đây là một cái biểu tượng của Kagoshima đấy mọi người. Và núi lửa này nhé, nó vẫn còn hoạt động nhé mọi người. Bên này thì là tàu Spectrum of the Sea mà bọn mình đi. Đó. Buổi sáng thì khi mà mưa thì sẽ không nhìn thấy cái núi lửa này, cái đảo núi lửa này. Nhưng mà bây giờ chiều nó quang mây hơn thì nhìn thấy nó rất là cao, rất là to luôn đấy mọi người ạ. Nói chung là cái này mình thấy rất là đáng để mà trải nghiệm đấy mọi người. Cho nên là mọi người thử tham khảo khi bọn mình up video lên nhé. Tàu đã rời cảng Kagoshima và người dân Kagoshima họ ra đây để họ vẫy chào tạm biệt tàu với mọi người. Trước khi mà lên tàu thì mình có tìm hiểu thì kiểu như là đây là một cái sự kiện lớn của tỉnh của họ. Cho nên là họ rất là trân trọng những cái dịp như thế này. Kiểu đã cảm ơn vì đã đến tỉnh của họ để du lịch ấy. Đó, cho nên họ làm như thế này để tri ân đến mọi người. Đấy, mọi người nghe thấy tiếng không? Từ trên tàu mọi người cũng vỗ vẫy tay cảm ơn. Xong rồi đây, mọi người cũng vẫy tay. Xong rồi ở dưới kia thì các cô chú người Nhật cũng vẫy tay. Tất cả mọi người đều vẫy tay để tạm biệt tàu. Wow, làm mình rất muốn quay trở lại đúng không? Kiểu mọi người ở dưới mọi người cũng hô ấy. Mọi người nói to dã man đi, bảo bye bye. Anh nghĩ hôm qua nếu mà không mưa ấy thì ở bên Nagasaki họ cũng sẽ làm như vậy. Tại vì hầu như là bọn mình đi mấy cái vùng ở Nhật ấy thì kiểu như là lúc nào mà có những cái vị khách đến thì ít hay nhiều ấy, mà có gì thì họ sẽ đều ra vẫy chào tạm biệt. Đấy là một cái điều rất rất ấn tượng ở Nhật Bản luôn.
Buổi tối ngày hôm nay thì hai vợ chồng mình quyết định ăn ở nhà hàng chính. Ở trên cái thẻ tàu của mọi người thì sẽ có ghi cái số bàn này và cái số thời gian, cho nên là mọi người cứ đến đúng cái thời gian đấy và vào cái số bàn đấy là chúng ta sẽ có chỗ ngồi để ăn. Ở nhà hàng chính này thì chúng ta sẽ ăn như kiểu set menu á mọi người. Mỗi người thì sẽ có từng khẩu phần ăn. Các bạn sẽ có bánh mì chào mừng này, rồi món khai vị này, rồi món chính. Ở nhà hàng chính này ăn thì hoàn toàn không mất phí mọi người nhé, cho nên là nếu mà mọi người muốn trải nghiệm ăn theo kiểu set menu, theo kiểu nhà hàng thì mọi người có thể đến nhà hàng chính này để ăn, nhưng mà đến vào đúng giờ ghi ở trên thẻ tàu nha. Sau khi ăn xong thì hai vợ chồng mình đi vòng vòng ở trên tàu và đi shopping một chút. Mình thấy rằng là nếu mà các bạn mua trang sức này, hay là mua phụ kiện, túi, hay là mua đồ mỹ phẩm ở trên tàu này, giá đi cũng khá là tốt nha. Sau đó thì hai vợ chồng mình đi xem show Con đường tơ lụa. Mọi người nhìn số lượng khán giả như thế này là biết là cái show này được yêu thích như thế nào rồi đúng không? Cái show này thì rất là hay luôn, và mình highly recommend mọi người là hãy xem cái show này khi mọi người đi Spectrum of the Sea nhé. Hôm nay khi mà trời nắng mọi người ơi, đẹp quá. Đẹp khủng khiếp luôn. Chà. Đẹp lắm ý. Siêu đẹp này, cho mọi người nhìn này. Thời tiết nắng ráo lên cả trông mọi thứ đều kiểu bừng sáng luôn đấy mọi người. Vì là ngày cuối ở trên tàu cho nên là bọn mình quyết định là thưởng cho bản thân một giấc ngủ đã đời luôn. Trưa ngày hôm nay thì bọn mình quyết định là đi ăn brunch. Ở nhà hàng dưới tầng 5 thì sẽ ăn hoàn toàn là free và có rất là nhiều những cái sự lựa chọn cho mọi người nhé. Mọi người có thể lấy bao nhiêu tùy thích luôn. Hôm nay trời đẹp như thế này cho nên là bọn mình sẽ dẫn các bạn đi vòng vòng siêu du thuyền Spectrum of the Sea nhé. My name is Monique, or Chao Monique, 我是菲律宾河. Tonight we are going to celebrate some of the goddesses of both Chinese and Western music and their biggest hits. Sau khi mà xem xong ca nhạc thì bây giờ sẽ là đến một cái việc rất là quan trọng mà mọi người nhớ là mọi người ở cái ngày cuối cùng ấy thì mọi người phải làm. Vào cái ngày cuối cùng này ấy, thì họ sẽ trả lại chúng ta hộ chiếu. Thì vào cái buổi chiều hôm nay thì lẽ ra là họ đã trả từ 2:30 nhưng mà bọn mình đi xem show ca nhạc ấy. Nên bây giờ xem xong bọn mình mới lên lấy hộ chiếu. Thì mình ở tầng nào thì họ sẽ trả luôn ở tầng đó. Ví dụ như là bọn mình ở tầng 9 thì họ sẽ trả bọn mình ở sảnh thang máy ở tầng 9. Cho nên là bây giờ bọn mình phải lên để lấy hộ chiếu đã. Đây, tất cả thủ tục nói chung là mọi thứ giấy tờ cần thiết, departure card hay là xin lỗi mọi người, arrival card hay là mọi thứ hay là gì thì đều ở trong này hết. Và như bạn ấy có nói vừa xong ấy là chúng ta sẽ được free 24 giờ visa ở Trung Quốc khi mà chúng ta nhập cảnh vào Thượng Hải ha. Nhưng mà với điều kiện là các bạn phải có cái vé chiều bay về ví dụ như Việt Nam hay các bạn bay đi đâu đó ra khỏi Trung Quốc trong vòng 24 giờ. Họ còn rất cẩn thận và chu đáo ấy, họ cho mình một cái tờ mẫu điền khai thông tin các thứ như thế này. Thích ha. Mẹ ơi, mẹ có muốn uống gì ở Sky Bar không? Ok. Anh gọi một cái gì đấy nhá. Chiều. Nhưng mà đúng là thời tiết quan trọng thật sự luôn đấy. Trẻ con ấy, nó bơi này. Cam không biết là có thích không? Thích. Dạ. Let's drink up, your death look like big fun. Come on, let's get it on. Like that one Fingay song. I'm stunning, you love it. Come on, give me something. I know that you want it. Come on, give me something. The night is young and so are we. So maybe you should leave with me. The night is young and so are we. Ở trên này thì kiểu như là một cái đài quan sát đấy mọi người, để mà nhìn cảnh tàu này. Xong rồi có cả cầu kính ở dưới.
Mọi người thấy không là hôm nay khi mà trời nắng lên rồi ấy, thì trông rất là đẹp luôn. Trời xanh này, biển xanh này, rồi tất cả mọi thứ kiểu chan hòa, cực kỳ là thích luôn ấy. Tour này thì mọi người có thể tham khảo ở trên iView nhá. Chúng ta sẽ xuất phát từ Thượng Hải đi tới hai thành phố của Nhật là Nagasaki và Kagoshima. Sau đó thì như ngày hôm nay là sẽ có một ngày ở trên thuyền và sẽ quay trở lại về Thượng Hải. Tour này thì sẽ có thời gian là 6 ngày 5 đêm. Và sẽ có nhiều bạn thắc mắc là siêu du thuyền như thế này thì có bị say sóng không? Thì hoàn toàn là không mọi người ạ. Đôi khi chỉ ở cái khi mà các bạn ở cái phần đuôi tàu ấy thì sẽ có một xíu cái cảm giác gọi là hơi bập bềnh dập dềnh tí thôi. Còn lại thì mọi thứ mình thấy cực kỳ là ok, cực kỳ là êm luôn. Hai cái địa điểm mà bọn mình đến ở Nhật thì bọn mình đều thấy rất là đẹp. Mặc dù là thời tiết thì có không ủng hộ một chút xíu thôi, nhưng mà nếu như mọi người đi vào những cái lúc mà thời tiết đẹp thì mình nghĩ rằng là mọi người sẽ có rất nhiều những bức ảnh đẹp ở hai thành phố đấy của Nhật. Và cái thời gian thì đủ để cho mình có thể trải nghiệm hai thành phố đấy cũng tương đối rất là kỹ. Cho nên là bọn mình nghĩ rằng là nếu như mà có cơ hội thì bọn mình cũng sẽ thêm một lần nữa đưa gia đình đến để mà trải nghiệm cái tour này. Và mọi người có thể tham khảo cái tour này cho mùa hè đi cùng với bạn bè hay gia đình thì mình thấy nó đều rất là thú vị nhé. Các bạn thấy không là không phải tự nhiên mà chiếc du thuyền trị giá 23.000 tỷ này nó hot đúng không nào? Với tất cả những cái gì mà bọn mình quay cho mọi người thì mọi người có thể nhìn thấy là trên chiếc siêu du thuyền này có rất là nhiều những cái tiện ích. Mà mình nghĩ rằng là nếu mà chúng ta chỉ dành ra có 1 đến 2 ngày để ở trên thuyền thì chắc chắn là sẽ không thể nào mà trải nghiệm hết được 100% tất cả những cái tiện ích ở trên thuyền. Và nếu như có cơ hội quay lại thì bọn mình cũng muốn quay lại ở đây với cả bạn Cam. Tại vì mình thấy rằng là trên chiếc siêu du thuyền này có rất là nhiều hoạt động dành cho trẻ nhỏ cũng như dành cho gia đình. Đây cũng là một trong những cái trải nghiệm mình cảm thấy rất là lạ và cũng rất là xứng đáng. Mọi người cứ lo lắng là đi nó sẽ bị khó ấy, nhưng mà không khó đâu mọi người ạ. Và bọn mình hy vọng rằng là sau clip chia sẻ này của bọn mình thì mọi người cứ tự tin và đặt tour nha. Ôi ngon quá ngon quá. Hôm nay đã là ngày cuối cùng của ngày thứ 5 rồi. Ngày mai thì khoảng tầm 6 giờ sáng giờ Trung Quốc thì du thuyền sẽ cập cảng và bọn mình sẽ check out sớm. Sau đó thì bọn mình sẽ quay trở về trong trung tâm Thượng Hải một ngày. Và tối ngày mai thì bọn mình sẽ bay về lại Hà Nội. Thực ra ở chuyến đi này thì mình cũng muốn là cho Cam đi cùng. Tuy nhiên là nếu mà cho Cam đi cùng thì cũng hơi lo. Tại vì lúc này thì mình chưa hình dung ra được là trên thuyền sẽ có những cái hoạt động gì trong vòng tận 6 ngày. Và mình cũng hơi bị lo với bạn là không biết là có bị say sóng không. Nên là mình nghĩ là lần này thì mình sẽ đi trước. Thì nhất định là mình sẽ đưa Cam quay trở lại. Trên này thì mọi người thấy rất là có quá nhiều hoạt động để cho cả gia đình chơi. Mặt hai đứa mình to dần đều từ đầu video đến cuối video. Cả ngày bọn mình chỉ có ăn với ngủ thôi mọi người. Video nào đi du lịch cũng thế. Ngày hôm nay 6 rưỡi sáng chúng mình đã cập lại bến Bao San ở Thượng Hải đây. Về lại Thượng Hải rồi. Hôm nay thì nghe chừng là trời sẽ nắng đấy mọi người ạ. Bọn mình đã đóng xong hành lý rồi và bây giờ thì hai vợ chồng mình chuẩn bị đi về. Nếu mà bạn nào không muốn tự xách hành lý thì các bạn phải để hành lý ở ngoài cửa trước 10 giờ đêm ngày hôm qua. Gắn một cái tag ở bên ngoài này, họ sẽ cho mình một cái tag để họ sẽ vận chuyển vali cho các bạn. Nhưng mà như thế thì phải tầm 9 rưỡi 10 giờ các bạn mới có thể lấy được hành lý của mình cơ. Còn bây giờ đang là 7 giờ hơn sáng, bọn mình sẽ tự xách ra luôn. Và bọn mình có thể trở vào trong thành phố Thượng Hải nó rất là nhanh chóng mà bọn mình không phải chờ đợi lâu. Bọn mình đã làm xong thủ tục để nhập cảnh Thượng Hải rồi. Và mọi người sẽ được free visa 24 giờ khi mà mọi người nhập cảnh tới Thượng Hải nhá. Bây giờ thì bọn mình sẽ đón taxi để đi lại vào bên trong trung tâm Thượng Hải. Sau khi mà về khách sạn cất đồ thì bọn mình có hơn 10 tiếng nữa ở Thượng Hải cơ. Bọn mình đi ăn một quán mì bò được sao Michelin rất là ngon này. Sau đó thì hai vợ chồng mình đi vòng vòng đường phố Thượng Hải thì cũng rất là đẹp mọi người ơi. Và sau đó thì để tiết kiệm thời gian thì hai vợ chồng mình quyết định là đi city tour xung quanh thành phố Thượng Hải để có thể ngắm được nhiều cảnh hơn. Bọn mình sẽ có clip ngắn là 1 ngày ở Thượng Hải thì bọn mình sẽ làm những gì nha. Sau khi mà về khách sạn cất vali thì bây giờ hai vợ chồng mình có mặt tại bến Thượng Hải. Tối ngày hôm nay 6 giờ thì vợ chồng mình sẽ ra sân bay. Bọn mình hy vọng rằng là với vlog chuyến đi du thuyền từ Thượng Hải sang Nagasaki và Kagoshima này sẽ đem tới cho mọi người thật là nhiều những cái trải nghiệm mới, thật là thú vị. Và nếu như mà các bạn có bất kỳ những cái câu hỏi gì thì các bạn hãy comment ở bên dưới nhé. Vợ chồng mình sẽ giải đáp cho mọi người nha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Và nếu mọi người thích thì ấn like và subscribe, click vào cái chuông và tiếp tục ủng hộ cho gia đình Cam Cam nhá. Tạm biệt mọi người, bye.